Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ anh em một cái mẹo vặt liên quan đến những chiếc máy tính xách tay như này. Trước thì mình có một video nhưng cũng chia sẻ về cái sửa một số cái lỗi hay gặp với máy tính xách tay ấy. Nhưng hôm nay thì mình sẽ chia sẻ thêm với anh em một cái mà chúng ta rất hay gặp đối với những chiếc máy tính mà chúng ta sử dụng lâu năm, có thường hay bị cái triệu chứng như thế này. Rồi, và bây giờ thì mình sẽ thử cho anh xem cái máy tính này nó bị triệu chứng như thế nào nhé. Rồi mình sẽ đi vào cách xử lý luôn. Ở đây thì mình có một chiếc máy tính HP, nhãn hiệu là HP 450. Con này thì version của nó phải từ năm 2011 đến 12 ấy. Con này lớn rồi. Cái này của nó vẫn đang sử dụng bình thường nhá. Bị lỗi. Rồi bây giờ bật thử nhá. Ấn power này. Đấy. Anh em có thấy nó kêu bíp một cái không? Rồi, nó sẽ vào Win này. Đây là cái màn hình khởi động của Windows. Rồi anh em không thấy nó ra cái mà bây giờ chúng ta vào, chúng ta sẽ ấn Enter đúng không? Đó. Rồi, mình thử lại một lần nữa nhá. Shutdown này. Con này nó có vấn đề đây anh em. Đó. Shutdown đi. Rồi bây giờ mình sẽ thử bật lại cho anh em một lần nữa nhá, xem nó như nào nhá. Nút power này. Đó, vậy nó. Đấy anh em thấy không? Có thể lần một thì nó sẽ kêu là một cái tiếng bíp ngắn. Và lần thứ hai thì anh em khởi động lại ấy, thì nó sẽ kêu những bíp dài. Nhưng mình nghe thấy là khoảng có 3 tiếng hồi bíp dài. Và nó sẽ vào luôn cái màn hình đăng nhập này. Đó. Và ở đây cái máy này thì nó có đặt mật khẩu của admin này. Thì bình thường nhá, khi mà chúng ta khởi động vào luôn thì cái ô mà này, ô đánh password này nó sẽ là black, nó màu trắng. Như ở đây anh em thấy đây, nó hiện lên cả những cái ký tự là ngoài. Rất nhiều người bảo máy tính bị hack, thực ra không phải đâu. Cái này là nó bị cái triệu chứng của 3 cái dấu hiệu các bạn vừa thấy này. Thứ nhất là một cái tiếng bíp ngắn này. Sau đó khởi động lần thứ hai thì có 3 cái tiếng bíp dài này. Và nó tự login vào cái màn hình đăng nhập này. Và cái thứ tư nó hiện lên những cái chấm này. Đó. Là cái dấu hiệu là bị kẹt phím nhá anh em. Kẹt phím đấy. Mình khởi động lại cho anh em xem lần nữa này. Bây giờ nhiều khả năng mình không thể là di được chuột. Đó. Đây này. Mình di touchpad là nó không thấy luôn này. Đấy, thêm cái triệu chứng thứ 5 là không gì được chuột. Tại vì sao? Tại vì có thể cái máy này nó đang bị dính một cái phím gì đấy. Và cái máy này nó vẫn đang ngầm hiểu là chúng ta đang text ở đây, đang gõ ở đây. Thành ra là mình không hiện được touchpad. Bây giờ muốn khởi động lại thì các bạn phải Enter này. Đó. Đấy, Enter thì nó sẽ ra được cái chuột này. Đó. Đó. Bây giờ mình sẽ khởi động lại một lần nhá. Xem con này như nào. Restart luôn. Đó. Chúng ta xem này. Có một số con thì bị liệt phím nhưng nó sẽ treo luôn ở ngoài. Đây mỗi dòng nó sẽ khác nhau nhá. Đấy. Nó sẽ là press any key to start up menu này. Đó. Một số dòng nó sẽ treo luôn ở ngoài như này. Đó. Nick này. Đó. Còn mình restart nha. Đó. Control Undo. Đấy. Đâu luôn chúng ta biết là nó bị liệt phím này. Shutdown này. Bệnh thì nó vô vàn đó anh em. Rồi mình sẽ bấm power lại này. Đấy. Con này bây giờ là không thể vào được Win luôn này. Đó. Thứ ra thì vào vẫn vào được. Anh em escape này. Rồi anh em chọn là F9 nhé. Chúng ta sẽ chọn boot là từ ổ cứng này. Nó sẽ vẫn vào được Win thôi. Đó. Ui. Cái này không phải là một bíp, 3 tiếng bíp nữa mà nó bíp liên tục luôn. Bây giờ làm thế nào để vào Win? Theo kinh nghiệm của mình nhá, anh em cứ ấn loạn lên cho mình như này. Ấn hết tất cả các phím. Vú ạ. Nó sẽ vào được Win. Đó. Rồi, chúng ta vào lại nhá. F9 này.
10. Rồi. Bây giờ có không vào được win luôn, thế mới cay. Rồi nó hết kêu rồi thì nó sẽ vào win. Rồi mình sẽ vào win thì mình sẽ chia sẻ cho anh em thêm một số mẹo nữa, và hôm nay chúng ta cũng sẽ khắc phục được cái này. Đây, nó sẽ login vào win nhá. Em sẽ thấy này, bây giờ thì nó không vào cái phần mà login account nữa mà chúng ta sẽ phải enter. Rồi bây giờ chúng ta đánh mật khẩu con này vào, mật khẩu là một chữ A này. Rồi chúng ta sẽ login vào Windows. Rất khó khăn mới vào khởi động được con máy tính này. Đó. Bây giờ thì máy tính đã vào Windows rồi, thì mình cũng sẽ nói qua anh em cách chúng ta test xem là cái này nó bị liệt phím gì. Thực ra có hai cách test. Thứ nhất là một là các bạn mở Firewall này, các bạn đánh hết tất cả các phím này. Tuy nhiên thì đánh hết các phím này thì nó có cái giải pháp chúng ta chỉ test được các ký tự thôi này, cái QWERTY các kiểu này. Có một số phím function các thứ này chúng ta sẽ không test được, nên chúng ta có thể sử dụng một cái phần mềm nó gọi là Keyboard Test Online. Trường hợp này nhẹ chúng ta vẫn đánh được bàn phím nha anh em. Còn có trường hợp mà nó nặng thì hầu như là các phím chúng ta sẽ không thể đánh được, thì tí mình sẽ hướng dẫn anh em cách xử lý này. Test Online. Đó. Mình sẽ đây nó có nó rất nhiều website hướng dẫn cho chúng ta có thể test online này. Anh em chỉ ấn thêm các phím này. Đó. Ấn đến khi nào một cái phím mà chúng ta không thấy nó hiện trắng lên thì đấy là phím liền. Theo kinh nghiệm của mình, các bạn cứ ấn hết cho mình tất cả các phím này thì nó sẽ lòi ra một cái phím mà không ấn được. Con này lịch ở F9 thế nào? Bên này thì nó sẽ có một cái máy tính bàn, thường nó có một cái giấy notepad bên này. Như vậy đây mình thấy nó biết con này liệt phím gì rồi, nó liệt cái phím này. Đó, nó chính là nó liệt cái phím này anh em này. Đây, ấn vào nó không nhảy này. Mình có thể test trực tiếp bằng cái này. Đây, mình sẽ ấn vào đây. Đấy, nó không nhảy này. Đó, chúng ta ấn phím khác là được. Như vậy con này nó sẽ liệt phím này. Bây giờ là ấn được này. Được anh em thấy không? Như vậy sau khi xác minh được nó liệt bằng cái phím này, chúng ta sẽ tiến hành xử lý nhá. Rồi, ở đây thì mình chia sẻ thêm một số anh em là cái trường hợp mà chúng ta bị liệt quá nhiều phím chẳng hạn. Tất nhiên liệt quá nhiều phím rồi thì bắt buộc chúng ta sẽ phải thay bằng phím, nhưng mà có một số trường hợp anh em là muốn kiểu như là chúng ta lại làm nốt cái công việc chẳng hạn, thì mình có hai cách. Thứ nhất là chúng ta sẽ mượn cái bàn phím của máy tính bàn ấy, chúng ta cắm cổng USB vào. Còn trường hợp thứ hai chúng ta sẽ dùng bàn phím ảo thế này. Các bạn ấn đây, các bạn cửa sổ này, bạn chọn run này, các bạn đánh cho mình OSK, đó là on screen keyboard, viết tắt của OSK. Anh em thích vào đây thì nó sẽ ra chúng ta một cái bàn phím ảo như này, để giúp các bạn có thể là mình có thể đánh những cái phím hỏng ở đây, ví dụ này, đây là một các hốt này. Đó. Đấy, đây là cái trường hợp mà chúng ta gọi là dùng bàn phím ảo Windows để cho số trường hợp chúng ta ấy thôi. Còn cách thứ hai chúng ta sẽ lấy cái bàn phím USB ở ngoài chúng ta dùng. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em cách xử lý cái lỗi nó bị liệt cái phím này, và chúng ta sẽ thay bàn phím khác. Rồi, đầu tiên là anh em nghĩ ngay đến cái phương án nào, chúng ta sẽ lấy mượn ngay một cái bàn phím máy bàn. Đó, cái máy thùng máy ấy, máy cây ấy, anh em cắm sang đây dùng. Đó, cái này thường là đấy, cắm vào đây là chúng ta có thể dùng được. Cái bàn phím này ngon phết. Cái bàn phím này thì nó là cái hiệu của Adeso, cái này có luôn cả touchpad. Cái này nó giống kiểu bàn phím sách tay nhưng mà nó là cái bàn phím máy bàn nhá anh em, có cả touchpad cả các thứ luôn. Cái dòng này cũng khá là hiếm. Rồi, và cách thứ hai nữa đó là chúng ta ra ngoài cửa hàng, hoặc là các bạn nào biết một chút về tháo lắp thì mình có thể tháo cái mảng này ra, và chúng ta sẽ mua cái bàn phím này. Hoặc là anh em nói chung là gà mờ thì ra ngoài quán
nhờ các cửa hàng sửa chữa hoặc là các trung tâm điện máy họ sẽ thay cho bàn phím này. Ví dụ bàn phím một con mình mua này đó, họ sẽ thay cả cái mảng này đây, cái khoang bàn phím của nó đây đấy, và chúng ta thay vào. Nhưng ở hôm nay thì mình sẽ giới thiệu anh em một cái cách mà chúng ta có thể xử lý được, có thể là đến 50% thôi. 50% là chúng ta sẽ không phải mua cái bàn phím này, mua cái này, mà chúng ta sẽ tự xử lý này. Rồi để xử lý được cái này thì chúng ta sẽ cần một cái máy sấy tóc như này. Đó, cái máy sấy tóc như này. Mình sẽ nói qua một chút về cái bàn phím. Đây, cái bàn phím này như này. Bàn phím anh em có thể thấy rằng nó gồm các cái phím đẩy lên như này. Và dưới cái phần đẩy lên này thường nó sẽ có là một cái đệm cao su. Đây, mình sẽ bóc cho anh em thử một cái phím nhá. Một cái phím giống cái phím này đi. Đấy. Bóc ra này. Đó, em gẩy nó ra này. Thì chúng ta sẽ thấy rằng nó có cái phần cái gông này và cái phần lõi cao su này. Đó. Nghe thấy phần lõi cao su không? Cái phần lõi cao su này nó là silicon đấy, thì thường chúng ta dùng một thời gian thì nó rất dễ nó bị oxy hóa, nó sẽ chảy ra các hóa chất này, hoặc là các trường hợp các cái bụi bẩn ấy, nó theo các cái kẽ này nó đi vào trong cái mạch này đây nó có các cái mạch in bằng lưới mạch in ấy, thì nó dẫn đến là nó bị oxy hóa ở cái phần này. Oxy hóa cái phần này nó dẫn đến là có thể nó làm bong mất cái mạch, hoặc là nó thể nó dính các oxy hóa, cái thao tác này nó không ấn được, nó dẫn đến đại khái là oxy hóa. Thì chúng ta có thể là dùng RB7 để xịt vào đây, hoặc là như mình sẽ dùng máy sấy để chúng ta sấy để cho cái này nó có thể nở ra. Và cái này là hên xui nhé, 50%. Cái trường hợp mà nó chưa bong mạch, oxy hóa cháy hẳn mạch ấy, thì ở cái này thì nó sẽ giúp là đẩy hết cái phần bụi ra, và cái phần gioăng của cái đệm này nó sẽ bị là nó bung cái phần dính phím ra ấy, thì chúng ta có thể khắc phục được nhá. Đây mình cũng chỉ nói là 50% thôi, chứ không phải là 100% chúng ta xử lý được. Rồi mình lắp lại cái miếng nhựa này nhá. Cái nhựa lắp rất là dễ thôi, nó có một cái gông nó sẽ găm vào đây, nó sẽ có hai cái này nó găm vào đây anh em nhá. Thường anh em nếu mà không lắp được cái nhựa này vào, mình có thể tháo một cái phím ra để chúng ta lấy mẫu này. Đây, mình sẽ lắp lại cái này. Đấy. Ok. Rồi, bây giờ cái việc còn làm với máy HP là mình sẽ tháo cái bàn phím này ra. Tháo bàn phím này ra thì chúng ta sấy cái mặt ở dưới này này. Quan trọng là cái mặt sắt này này anh em này. Cái mặt sắt này thì nó sẽ là cái phần mạch in của nó. Còn nếu sấy mặt trên này thì nó cũng không ăn thua đâu.